Hello, xin chào cả nhà. Đây mình sẽ giới thiệu các bạn căn penthouse mà Vinh sẽ nghỉ lại trong chuyến công tác kỳ này của mình ở Đà Nẵng, ở tại Fusion Suite Beachfront. Đây là căn penthouse với cái view sẽ ngắm toàn cảnh biển. Có cái lưới cho nên mình thấy không rõ lắm. Đà Nẵng của mình đẹp quá đi, càng ngày càng đẹp. Đây là phòng ngủ chính của Vinh. Cái view biển như thế này. Wow. Đẹp không? Tối nay một mình sẽ ở trong căn penthouse này. Quá đã. Còn đây là phòng ngủ thứ nhì. Có đầy đủ tiện nghi tất cả mọi thứ. Và giường ngủ cũng view trực diện nhìn ra biển luôn. Tuyệt vời. Xuống phố và khám phá thành phố Đà Nẵng. Tại sao Vinh dùng từ khám phá? Bởi vì đối với Vinh khi là người Việt Nam không phải là quá nhiều lần Vinh có cơ hội đến với Đà Nẵng. Khi khoảng một năm mình đi một vài lần. Mỗi lần quay trở lại Đà Nẵng thì Vinh thấy quá nhiều điều mới lạ. Đặc biệt là ngày hôm nay Vinh đang ngồi trong một quán cà phê tên là Wanderlust. Ở đây là mình choáng ngợp luôn. Thiết kế Vinh cảm giác như là đang ở nước ngoài vậy đó. Quá đẹp. Cạnh đó còn có cái tiệm souvenir bán đồ lưu niệm và cái shopping nhỏ trên kia bán rất là nhiều áo này, kèn này, chắc là các bạn trẻ sẽ rất là thích. Bây giờ thì trước mặt Vinh là món ăn bestseller ở đây. Một trong những cái điểm mà Vinh thích đó là quán này cũng thân thiện với môi trường, xài ống hút bằng giấy. Bánh bông lan trứng muối ở Wanderlust ngon quá. Rồi tới đây thì nhớ phải được món này. Mình order thêm mấy cái nữa, take away. Bánh ngon quá, Vinh sẽ đi lựa thêm. Cái bánh bông lan trứng muối này nãy ngon quá, cho anh thêm cái nào tương tự gì ngon. Cái này là cheese croissant. Cheese croissant cho anh thử cái đó. Mình thấy nãy giờ ở trong tiệm không có xài đồ nhựa, khuyến khích khách hàng mua những cái set ống hút bằng inox thế này rất là đẹp luôn, vừa đẹp vừa bảo vệ môi trường. Cà phê xong rồi, giờ Vinh muốn đi tham quan thành phố Đà Nẵng. Mọi khi thì đi bằng xe hơi, có những cái điểm dừng Vinh không có dừng lại được thì Vinh nghĩ ngày hôm nay Vinh sẽ thử trải nghiệm bằng xe máy, sẽ thuận tiện hơn. Ở đây mình đi ăn gì anh? Hải sản thành phố bên quận Sơn Trà.
Trưa hôm nay mời mọi người cùng ăn món bánh tráng thịt heo ở Đà Nẵng cùng với Vinh. Đây là quán Mậu, quán mà lúc nào ra Đà Nẵng thì Vinh cũng tới đây ăn hết. Và khi nào về nhà cũng rất là thèm thuồng. Và bây giờ chuẩn bị được ăn rồi. Mình sắp được ăn món yêu thích nhất của Vinh ở tại Đà Nẵng. Điều đặc biệt ở đây là mọi người thấy miếng thịt của quán Mậu. Đây là thịt heo gọi nôm na là 2 đầu da, không biết cắt sao nhưng mà mình thấy cái phần thịt ở giữa và 2 phần đầu hai bên là có da và thịt mỡ. Đây Vinh ăn cái quán này từ hồi Vinh còn nhỏ tới giờ, từ hồi mới đi hát luôn. Nếu mà ra Đà Nẵng thì được mọi người giới thiệu cho quán này để ăn, mê tới bây giờ luôn. Đây đầu tiên mình sẽ có bánh tráng và đây là bánh ướt. Đặt tay vào đây, cả một nghệ thuật nha. Mình đã có miếng bánh ướt ở trên miếng bánh tráng rồi. Cái đây ở ngoài là phần dẻo và miếng một bánh ướt nó sẽ mềm. Rồi sau đó mình cho các loại rau vào. Mình dùng tay nha, cho ngon lành. Rau cũng khá rồi, mình sẽ lấy miếng thịt heo đặt lên, rồi cuốn vào. Quên, đây còn một cái này cũng rất ngon, bánh tráng nướng. Ở ngoài này chắc là gọi là bánh đa. Mình bỏ vào, tức là có độ dẻo, độ mềm, rau tươi và độ giòn của bánh tráng nữa. Khi mình cắn vào nó sẽ vừa có cảm giác là mềm rồi giòn, béo béo. Cộng thêm hương vị đậm đà của mắm nêm. Và mình nghĩ cái món ăn này là điều quyết định, đó là do mắm nêm ở đây quá ngon. Phần mắm nêm thì mọi người có thể trộn chung với lại đường nếu mình muốn ăn ngọt tí xíu. Và có chanh, đây, tỏi ớt nữa. Bên này Vinh thích ăn cay, mình sẽ cho thêm xíu tỏi ớt vào cho nó thơm. Mình thêm chút xíu ngọt đi, cho cái vị mắm nêm đừng quá mặn. Thêm một chút xíu chanh. Rồi, mình nghĩ chén mắm nêm của Vinh đã vừa ăn. Hấp dẫn không? Hấp dẫn không? Bây giờ mọi người có thể tưởng tượng được cái độ ngon chưa? Mình chắc chắn là lúc mà Vinh làm là mọi người đã thấy ngon rồi. Mà tiếc quá, khi ăn thì chỉ có mình được ăn thôi. Giới thiệu trong này có món rau gì để coi kiến thức của mình nhớ đủ không. Đây là cọng cần tây, đúng không? Đây là hành lá, rau ngò gai, có khế, chuối, sắc lát, xoài, dưa leo, giá, rau thơm, rau diếp cá. Cái này mình quên rồi, cái này tía tô. Có chuối bào chung này. Nãy mình quên bỏ này, giờ mình cúng lại. Bạn nào thích ăn rau và thích ăn đậm đà mắm nêm rồi thì món này là bạn chạy không thoát rồi. Hành hạ mọi người. Nhưng mà thôi thì Vinh giới thiệu cho mọi người biết, để mọi người biết những cái quán ăn ngon thì các bạn đi du lịch ra đây thì các bạn ghé. Mình không muốn bình luận đâu, tại giờ mình phải enjoy ăn uống rồi. Món này món yêu thích nhất rồi, quá ngon nữa. Quán Mậu nha mọi người.
có mặt ở quán bánh xèo Bà Dưỡng. Không biết là Vinh có nên giới thiệu quán này đến tất cả mọi người hay không, bởi vì quán này là nổi tiếng lắm rồi, ở Đà Nẵng ai cũng biết hết, rất là đông khách. Từ sáng đến tối, đặc biệt là giờ cao điểm là hầu như không có chỗ ngồi. Quán này ở trong một con hẻm thì Hoàng Diệu, mọi người cứ đi vào xong đi đến cuối hẻm sẽ tìm ra quán. Đặc biệt là món bánh xèo Vinh thấy cái điểm khác biệt hơn ở những nơi khác đó là bánh xèo sẽ được chiên sẵn. Mình không biết là do đông khách quá hay sao, bánh xèo sẽ được chiên rồi, xong rồi khách kêu thì sẽ bỏ nhân vào, sau đó chiên lại một lần nữa. Chính vì vậy mà Vinh ăn vào thì Vinh thấy nó có cái phần dai hơn chứ không có giòn tan như những nơi khác. Và Vinh ăn qua thì nem ở đây đúng là tuyệt chiêu, cây nem này ngon xuất sắc luôn, rất là mềm và nó ít á, là mình không có tạo cảm giác ngán. Cái này mà mình lấy ra thì chỉ có nhỏ như thế này, xong mình cuốn rất là vừa miệng. Đây, Vinh lại ăn cuốn cùng với rau, đặc biệt là nước chấm nha. Nước chấm ở đây rất là đậm đà. Nếu mà so sánh giữa hai món bánh xèo và nem lụi thì Vinh thích món nem lụi hơn. Đúng là thơm ngon thiệt. Giá cả đây cũng khá hợp lý. Bánh xèo thì 60.000 một đĩa, nem lụi là 6.000 đồng một cây, rẻ quá. Vinh ăn hết như đây thôi là Vinh sẽ để bụng đi ăn món khác. Bởi vì quyết tâm của Vinh ngày hôm nay sẽ ăn được khoảng 4-5 món đồ ăn đường phố dân dã để xem mình ăn hết nhiêu tiền. Bởi vì Vinh biết đồ ăn ở Đà Nẵng thì các bạn có thể ăn vừa ngon vừa rẻ, khỏi lo. Tiếp theo mà Vinh muốn giới thiệu đến cả nhà là món chén trứng. Vinh thấy lạ lắm, chưa bao giờ Vinh ăn món này. Đặc sản Phan Rang nhưng mà có mặt ở tại Đà Nẵng. Món này thì đầu tiên Vinh ấn tượng bởi vì cái giá của nó, một chén thập cẩm 12.000, chén trứng bình thường và phô mai thì 10.000. Đây có hai loại, rẻ quá và ăn thì ăn trong cái chén như mình ăn bánh bèo, chạy xếp hình vui lắm luôn. Mình ăn thử cái chén trứng phô mai trước. Trứng này là trứng cút nha. Trong này có gì? Có hành phi, hành lá, trứng cút, phô mai. Có nước sốt. Nói sao ta, đầu tiên là cảm thấy ngon trước nè. Béo. Có mùi thơm của trứng, giống như là trứng hấp vậy đó. Nhưng mà cái lớp ở ngoài nó cháy cháy giòn giòn, giống như là mình ăn bánh căn, giống bánh căn. Bánh căn người ta sử dụng bột nhiều hơn, còn đây là hoàn toàn là trứng cút. Để mình thấy sử dụng khoảng 6 cho tới 8 trứng cút ở trong một chén như thế này. Nhìn nhỏ thôi nhưng mà Vinh ăn mới bắt đầu nửa cái là Vinh cảm thấy hơi no, tại vì đồ ăn ở trong này chất lượng quá, trứng nhiều nè, rồi xong có thêm nhân á, mình ăn nó rất là đầy đặn chứ không phải là ít đâu. Vinh thử qua món trứng thập cẩm. Xúc xích, nước phô mai, chà bông, hành phi và muối tôm. Để mà ăn để cho một bữa ăn hoàn chỉnh thì mình nghĩ là không có phù hợp để cho mình ăn trưa hoặc ăn tối. Này mình ăn chơi thì được, như chiều chiều xế xế mà mình thèm cảm giác ăn cái gì đó ít ít vui vui cùng với bạn bè thì mình nghĩ món này thích hợp. Cả hai cái đều ngon như nhau, cái 9 cái 10 mình không biết cái nào ngon hơn, tùy vào sở thích của các bạn. Nếu như mình thích ăn đơn giản
cơ bản thì mình chọn món phô mai chung với lại trứng thôi. Cái món thập cẩm thì mình thấy nó có cái độ ngọt nhiều hơn, tại vì cái muối tôm này mình tưởng là nó mặn nhưng mà thật ra nó ngọt. Thì cái món thập cẩm nó sẽ nhiều mùi vị hơn, ngọt, mặn, cay. Chỉ cần là chưa ăn hết 2 cái mình nó cảm thấy no rồi, không biết có thể là tại mình ăn nhiều quá nãy giờ không. Nhưng mà một người ở đây một chén thập cẩm là một chén phô mai là mình nghĩ là đủ cho một người. Bởi vì thường ăn mấy cái món này mình đâu có ăn một lần đâu, mình đi ăn nhiều chỗ, ăn chè cháo, ăn tất cả các loại bánh khác nữa. Đây là bữa ăn thứ 5 của Vinh trong ngày hôm nay rồi. Nhất quyết là ăn sắp mặt ở tại Đà Nẵng, nhưng mà đồ ăn ngon quá và rẻ nữa. Vinh đang có mặt ở quán bún cá Bà Lữ. Vinh ăn tiệm này cũng mười mấy năm rồi. Lần nào ra Đà Nẵng thì nhất định Vinh ghé đi ăn. Thì món bún chả cá ở đây là cực kỳ ngon. Nhìn những miếng chả cá hấp dẫn không? Vinh kêu thêm một tô chả cá không kế bên để ăn cho đã. Nước lèo ở đây rất là ngọt. Theo cảm nhận của Vinh thì là ngọt rau củ và ngọt từ xương á. Nhưng mà đặc biệt là cái này tỏi ớt bằm ra. Lần nào mình ăn mình cũng rõ bao nhiêu đây ớt. Bởi vì Vinh không có ăn không mà Vinh sẽ cho thiệt là nhiều gia vị cho mắm tôm. Vinh ăn riêng món này thì Vinh thích ăn đậm đà hơi mặn một chút xíu. Chả cá thì Vinh sẽ chấm vào trong mắm tôm. Đây, ví dụ vậy. Chung với tỏi ớt, vừa ăn vừa hít hà, cảm giác nó mới đã. Tô bún cá ở đây giá rất là phải chăng, 17.000 là tô nhỏ, tô chả cá lớn là 20.000. Ngoài ra thì mình có thể kêu thêm cá thu hoặc là cá ngừ ăn chung với lại bún luôn. Rồi, chan mắm với chan ớt tỏi vô đậm đà ngon quá. Ăn lần nào cũng thấy ngon, đúng là món phát khẩu của mình. Như vậy là mọi người đã nắm trong tay 5 món ăn tại Đà Nẵng. Sáng tới giờ Vinh ăn uống cà phê có đi lui nghĩ khoảng 500.000. 500.000 mình ăn 5 lần, 5 chỗ khác nhau. Mà ăn thỏa thích luôn thì mình phải công nhận là đồ ăn Đà Nẵng rất là ngon và rất là rẻ. Nên mọi người tới đây du lịch thì cứ yên tâm về chất lượng đồ ăn và giá cả. Vinh no quá. Nguyên ngày nay là Vinh ăn từ sáng tới tối. Nhưng mà quả thật là Vinh đã có một ngày rất là vui ở tại Đà Nẵng. Hy vọng là mọi người đến Đà Nẵng thì cũng sẽ trải nghiệm giống như Vinh và còn nhiều hơn thế nữa. Buổi chiều bây giờ mình đi dạo cho nó tiêu bớt. Vinh đang ngắm toàn cảnh biển tại bờ biển chính của Đà Nẵng, rất là đẹp. Buổi chiều đông ghê luôn á. Mọi người ra đây vui chơi. Có đầy đủ tất cả các hoạt động ở đây nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hành trình này của Vinh. Xin hẹn gặp lại các bạn ở lần sau của Vinh Passport. Chào tạm biệt.